Đây là mình làm bếp nghĩa là khô bò đó các bạn, teriyaki, làm theo nước tương của Nhật đó. Thì như là mua là 1 ký thịt bò, thịt bò nè, phải không? Đó, thịt bò nạc còn có cái mỡ, số mỡ ở trong á, rồi như là hai chén nước thơm đó, rồi như là một khẩu nước tương loại của Nhật á, teriyaki của Nhật á, rồi 1/1 với một chén với thêm 1/2 chén nữa, 1,5 chén là đường vàng, rồi nghĩa là mình cho 1 chén cơm rượu đó các bạn, nước cơm rượu đó, hay là rượu đế cũng được đó, rồi 6 tỏi, rồi 2 trái ớt mà nghĩa là khô á, 2 trái ớt khô. Thì bắt đầu rồi mình xắt mỏng cái thịt bò ra khoảng chừng là khoảng 2-3 cm vậy, tùy theo các bạn muốn làm mỏng làm dày thì tùy theo các bạn. Thì nghĩa là trộn đều hết, giã đều hết, trộn hết mọi thứ vô trong, bỏ trong cái bịch ni lông, cái mình ướp nó khoảng, rồi để trong cái tủ lạnh á, để khoảng chừng 12 tiếng đồng hồ, từ 8 tiếng đến 12 tiếng đó. Xong cái là mình đem ra, mình nghe là mình chiết nước ra rồi để cho nó khô đó. Rồi mình lấy cái giấy thấm đó, mình thấm để cho cái miếng thịt bò nó khô, thì bắt đầu mình bỏ vô trong máy để mình sấy khô. Nó sấy xong xuôi rồi mình với sấy đâu khoảng chừng 4 tiếng đồng hồ, 5 tiếng đồng hồ tùy theo cái độ dày của các bạn. Rồi cái xong rồi mình lấy ra, xong là 4-5 tiếng gì đó mình lấy ra, cái bỏ vô lò nướng, là nướng khoảng thêm 10 phút nữa. Thì đó là cái cách kiểu mà mình làm beef khô bò, beef jerky. This is a recipe for the beef jerky. See, teriyaki beef jerky. Very easy to make. And now we eat almost over. Okay, thank you everybody. Cảm ơn các bạn. Đang làm beef jerky để các bạn, làm khô bò các bạn. Cô bé ngon.
minutes. And after 4 hours in the dry thing, and put in the oven for 10 minutes. And it's voila, done, beef jerky. What you make today? Today I'm making iced tea. Tea, eh? This red rose. Red rose. Okay, this raw. And how many bags of 72 bags. so you wet and box it? Yes. Oh, yes. Then you boil the water already? Yes. And how many bags in there? 5 bags. Oh, six bags. Okay. I'll put the water on the I'm not done yet, sir. Ok, thì thân chào các bạn. Hôm nay bà xã làm cái món uống nước như là trà chanh. Đó. Thì mình mua cái loại trà này là red rose. Đó. Thì trong cái hộp này tới 72 gói. Thì bây giờ mình pha là khoảng 6 gói. Đó. Bây giờ nóng đổ vô. Hot water? Okay, pour in it. Yes. Okay. And leave outside for about a day. Just after a day? And tomorrow you have to put the lemon in for a day. And make sugar, put it later. And when you drink it, it will look nice. Okay, high cheese. Good, eh?